tiết là cá này chuẩn bị nó nạt sáng qua thì nó không ăn, cho nó ăn không ăn. Anh em nhìn này, điều tàu ngầm đấy, tàu ngầm bia đen. Anh em chú ý nhá, lúc nào mù rời như này là đi xỉ vào cá cái nhà thay thời tiết, nước tặng vào nước cái tập trong béo này. May thì thả tôm ở đây, thả tôm ở đây thì chế. Thả nó bám rồi, cái kia cái bám nó bắt đầu vào nguồn. Cái này hai kia nữa kìa, cái kia nữa kìa, cái bám rất đấy. Nó bám bao nhiêu ngày mới nó ngạt, nếu nó xấu nó mù giờ cái này đâu rồi. 7 giờ sáng này mà nhìn như là 5 giờ. Thời tiết càng trời mưa dầm nó càng